các bạn, chào các bạn đến với kênh của Nguyễn Hoàng Thiên TV. Mình sẽ giới thiệu cho các bạn xem cái vuông của mình. Các bạn thấy không? Cái chỗ mà cái phần mà chết gùi đó các bạn, đó chính là bồn bồn các bạn. Thì trong đó mình phát hiện ra một cái này lạ lắm. Nói chung nó cũng hay. Thì mình sẽ mời các bạn đi tới chỗ đó để đi xem. Thì thứ hay ho mình nói nè các bạn, phải giữ yên tĩnh thì các bạn thấy giờ không thấy gì hết đâu. Từ từ xin. Này người ta kêu bằng là trứng chích. Bình thường nó ngụy trang mình không thấy được đâu. Đây không phải là cái lần đầu tiên mình thấy đâu, cũng nhiều lần rồi.